Quý vị đang đến với bản tin thời sự quốc tế ngày 27 tháng 9 trên kênh FBNC. Chương trình ngày hôm nay sẽ có những tin tức nổi bật sau đây. Sau thỏa thuận đóng tàu ngầm cho Úc, Mỹ đã một tay phá vỡ niềm tin của đồng minh lâu năm Pháp. Giới chuyên gia cho rằng đây là cánh cửa hẹp để Bắc Kinh lôi kéo Paris về phía mình. Liệu Bắc Kinh có thể thực hiện thành công chủ nghĩa cơ hội này hay không? Mời quý vị theo dõi trong bản tin ngày hôm nay. Việc Mỹ, Anh, Úc thành lập liên minh AUKUS đã khiến cho châu Âu giật mình, quyết tâm thành lập lực lượng quân đội chung, củng cố thế trận quốc phòng. Mục đích là vừa thoát khỏi cái bóng của Mỹ, vừa đối phó với mối nguy tiềm tàng từ phương Đông. Sự chống đối Bắc Kinh cũng đang diễn ra ở mặt trận ngoại giao. Nghị sĩ cấp cao của Vương quốc Anh vừa kêu gọi thế giới không nhắm mắt làm ngơ để Trung Quốc mặc sức khuấy đảo khu vực, ăn hiếp Đài Loan và Litva. Một số tin tức đáng chú ý khác. Thổ Nhĩ Kỳ cân nhắc mua thêm vũ khí Nga bất chấp lệnh cấm của Mỹ. Anh bắt quả tang nhiều tàu chở nhiên liệu vi phạm lệnh trừng phạt Triều Tiên. Lãnh đạo phe đối lập ở Anh đổ lỗi chính phủ về tình trạng thiếu nhiên liệu. Người dân Tunisia biểu tình đòi tổng thống từ chức, Nhật Bản sẵn sàng dỡ bỏ tình trạng khẩn cấp. Tất cả diễn biến mới nhất trên toàn cầu sẽ được FBNC chuyển đến quý vị trong bản tin ngay sau đây. Liên minh quân sự ba bên giữa Hoa Kỳ, Anh và Úc được hình thành đi kèm với thỏa thuận AUKUS cho phép Mỹ, Anh đóng tàu ngầm hạt nhân cho Úc, khiến cho cả Trung Quốc và Pháp nổi cơn thịnh nộ. Nếu Bắc Kinh nhận thấy mối đe dọa trực diện của liên minh mới đi kèm với nỗi lo bị kiềm tỏa, thì Pháp lại đau đớn với cú đâm sau lưng của các đồng minh, vừa hụt mất hợp đồng đóng tàu ngầm béo bở trị giá 40 tỷ đô la, vừa rơi vào một cuộc khủng hoảng lòng tin. Một số chuyên gia cho rằng tình thế này có thể mở ra một cánh cửa hẹp cho Trung Quốc. Thật vậy, đối với Bắc Kinh, rạn nứt giữa Mỹ và Pháp là bằng chứng cho thấy vai trò lãnh đạo toàn cầu và các liên minh do Mỹ đứng đầu đang có dấu hiệu rạn nứt. Như vậy, Trung Quốc hy vọng có thể tận dụng tình hình này để lôi kéo các đồng minh của Mỹ ra khỏi nỗ lực cô lập của Washington. Trong nhiều năm qua, Bắc Kinh đã cố gắng tạo dựng hình ảnh thân thiện ở châu Âu nhằm phục vụ cho chiến lược toàn cầu của mình, chủ yếu là thông qua các thỏa thuận thương mại béo bở và túi tiền không bao giờ cạn. Bên cạnh đó, Trung Quốc cũng không quên kêu gọi Paris và Brussels xây dựng chính sách đối ngoại độc lập. Ông Philippe Lecourt, một thành viên không thường trực trong các chương trình châu Âu và châu Á tại Quỹ Carnegie vì Hòa bình quốc tế cho biết, Trung Quốc sẽ tiếp tục cố gắng khai thác tư tưởng chống Mỹ ở Pháp và các quốc gia châu Âu khác. Đây là thời cơ không thể tốt hơn cho họ. Ông cho rằng một cơ hội nhỏ cho Trung Quốc trong chiến lược ngoại giao xuyên Đại Tây Dương đó là căng thẳng tiềm tàng giữa Mỹ và châu Âu, mà đỉnh điểm là dưới thời cựu Tổng thống Donald Trump về nhiều vấn đề khác nhau bao gồm cả cách tiếp cận Washington với Bắc Kinh. Tuy nhiên, mọi thứ sẽ trở lại theo đúng quỹ đạo vốn có của nó, không sớm thì muộn, ông nói. Vì Mỹ và Pháp đã xoa dịu căng thẳng bằng việc hai tổng thống Joe Biden và Emmanuel Macron đã điện đàm và sẽ có cuộc gặp trực tiếp ở châu Âu vào tháng tới, cùng với việc đại sứ Pháp cũng đã trở lại Washington trong tuần qua. Ông George Magnus, một nhà nghiên cứu tại Trung tâm Trung Quốc thuộc Đại học Oxford cho rằng, khi Pháp đã dịu cơn giận dữ, thì Trung Quốc sẽ khó thực thi chủ nghĩa cơ hội, nếu không muốn nói là không thể. Si Din Hong, một chuyên gia về các vấn đề Mỹ tại Đại học Renmin ở Bắc Kinh cho rằng, Trung Quốc nên tập trung tìm giải pháp đối phó với các liên minh hơn là tìm cách trục lợi từ mâu thuẫn Mỹ-Pháp. Bắc Kinh không thể đục nước béo cò mãi, vì cả Pháp và Mỹ đều hiểu rằng cơn kim tỏa sự trỗi dậy của Trung Quốc. Sự khác biệt của hai nước phần lớn nằm ở độ cứng rắn với Bắc Kinh và vấn đề là nước nào sẽ dẫn đầu mà thôi. Ông Xi nói rằng Washington sẽ ưu tiên việc đối đầu với Bắc Kinh hơn là lấy lòng các đồng minh trong trường hợp các liên minh phản đối các quyết định của Mỹ. Trong khi đó, bà Yun Sun, giám đốc chương trình Trung Quốc tại trung tâm Stimson ở Washington, cho biết sự giận dữ của Pháp chỉ đơn thuần là về mặt kinh tế hơn là chính trị. Hoa Kỳ có thể đã xoa dịu cơn giận của Pháp, nhưng cú đâm sau lưng từ việc Mỹ, Anh, Úc thành lập liên minh AUKUS đã khiến cho Liên minh châu Âu EU giật mình và càng quyết tâm thành lập lực lượng quân đội chung, củng cố thế trận quốc phòng của châu Âu, một kế hoạch được manh nha kể từ khi London quyết định tách khỏi EU. Ông Ben Harris Quinney, người đứng đầu nhóm Brown có trụ sở tại London, nói với phóng viên đài BBC rằng thỏa thuận quốc phòng AUKUS gần đây chắc chắn sẽ tiếp thêm động lực cho châu Âu đi đến thỏa thuận xây dựng quân đội chung để đối phó với các mối đe dọa từ phía Đông. Tôi nghĩ kế hoạch này được thông qua trong vòng vài tháng tới. Pháp là quốc gia đi đầu trong kế hoạch thành lập quân đội chung của EU và sự ra đi của Thủ tướng Đức Angela Merkel khỏi chính trường vào cuối tháng này được cho là sẽ mang lại cho Tổng thống Pháp Emmanuel Macron tầm ảnh hưởng lớn hơn trong các quyết sách của EU. Việc tái cơ cấu chính sách quốc phòng và quân đội trên toàn châu Âu đã được thảo luận trong thời kỳ cựu Tổng thống Donald Trump, vốn chỉ trích EU đóng góp ngân sách quá ít cho NATO và đe dọa sẽ rút Mỹ khỏi hiệp ước quân sự này.
Các quan chức EU đã vạch ra các đề xuất về việc thành lập một lực lượng phản ứng nhanh gồm 5.000 người vào đầu tháng này sau cuộc rút quân hỗn loạn của quân đội Mỹ và đồng minh khỏi Afghanistan. Ngày 22 tháng 9, một số cơ quan truyền thông châu Âu đưa tin, ông Macron thậm chí đã sẵn sàng từ bỏ ghế của Pháp trong Hội đồng Bảo an Liên Hiệp Quốc để đổi lấy việc thành lập quân đội Liên minh châu Âu, một quyết định được cho là táo bạo và mang tính được ăn cả ngã về không của Paris. Tuy nhiên, Điện Élysée ngay lập tức đã lên tiếng bác bỏ thông tin này với dòng tweet: không bao giờ Pháp đề nghị rời khỏi ghế của mình trong Hội đồng Bảo an Liên Hiệp Quốc, nó thuộc về nước Pháp và luôn là như vậy. Thế giới đang nỗ lực chống lại sự trỗi dậy mạnh mẽ của Trung Quốc trên nhiều mặt trận, trong đó ngoại giao cũng đóng vai trò nòng cốt. Mới đây, nghị sĩ cấp cao của Vương quốc Anh và cựu lãnh đạo đảng bảo thủ Andrew Kenneth đã kêu gọi thế giới lên án hành vi bắt nạt Đài Loan và Litva của ông lớn châu Á. Trong một cuộc phỏng vấn gần đây với CNA, chính trị gia hàng đầu của đảng bảo thủ nước Anh từ năm 2001-2003 cho biết, Liên minh Nghị viện đa quốc gia về Trung Quốc, gọi tắt là IPAC, đang khởi xướng chiến dịch kêu gọi thế giới ủng hộ Đài Loan và Litva trước đe dọa từ Trung Quốc. Ông Dunn nói, chúng ta cần phải làm mọi cách để cảnh báo Trung Quốc rằng họ không được phép gây hấn uy hiếp Đài Loan. Việc Bắc Kinh liên tục điều động chiến đấu cơ xâm phạm không phận của hòn đảo là điều không thể chấp nhận được. Ông tỏ ra khó chịu khi nhiều chính phủ trên toàn cầu đã nhắm mắt làm ngơ trước những hành vi gây hấn của Bắc Kinh nhắm vào Đài Loan và những quốc gia ủng hộ hòn đảo. Lối hành xử như vậy cần phải được thay đổi, ông nói. Chính trị gia kỳ cựu yêu cầu chính phủ Trung Quốc ngừng các hành động sai trái, tăng cường hợp tác, tôn trọng luật pháp quốc tế, cũng như vấn đề nhân quyền và tự do ngôn luận. Ông lưu ý trên thực tế, Trung Quốc đang là một trong những nền kinh tế lớn nhất thế giới với sức mạnh quân sự ngày càng tăng, đã công khai tham vọng chiếm Đài Loan bằng mọi giá, kể cả vũ lực. Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình sẽ không từ bỏ tham vọng của mình, ông nói. Vị chính trị gia cho rằng đó là thực tế mà Anh, Mỹ và các nền dân chủ khác phải đối phó vì tham vọng này sẽ là mồi lửa cho các cuộc đụng độ trực tiếp với các đồng minh trong khu vực Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương. Ông từng cảnh báo châu Âu rằng chính phủ Trung Quốc không còn quan tâm tới ngoại giao chung mà đang sử dụng sức mạnh để dọa dẫm những nước khác. Do có lập trường cứng rắn và thường xuyên chỉ trích Bắc Kinh, nên ông Dunn Kenneth là một trong 5 nghị sĩ Anh bị chính phủ Trung Quốc trừng phạt. Bắc Kinh cho rằng ông truyền bá thông tin sai lệch và cấm vị nghị sĩ này nhập cảnh vào Trung Quốc. Ông Dunn Kenneth là một người sáng lập APIC, liên minh quốc tế gồm hơn 200 nghị sĩ từ các cơ quan lập pháp dân chủ trên thế giới. Họ là những người có cùng lập trường cứng rắn với Trung Quốc và phối hợp chống lại Bắc Kinh trong các vấn đề về an ninh toàn cầu, nhân quyền và thương mại. Tại Đại hội đồng Liên Hợp Quốc, UNGA, vào hôm 25 tháng 9, thêm 5 đồng minh ngoại giao của Đài Loan gồm Saint Lucia, Eswatini, Saint Vincent, Grenadines, Haiti và Tuvalu đã lên tiếng ủng hộ việc đưa hòn đảo gia nhập tổ chức Liên Hiệp Quốc. Cho đến nay, 12 trong số 15 đồng minh ngoại giao truyền thống của Đài Loan trên toàn thế giới đã thay mặt hòn đảo lên tiếng kêu gọi UNGA kết nạp hòn đảo trở thành thành viên của Đại hội đồng, bất chấp phản đối từ láng giềng bên kia eo biển. Trong bài phát biểu được ghi lại, Thủ tướng Philippe Joubert của Saint Lucia kêu gọi cộng đồng quốc tế thúc đẩy việc Đài Loan được chấp hành trở thành một bên tham gia hợp pháp trong quá trình đưa ra quyết định toàn cầu. Trong khi đó, Thủ tướng Cleopat Lamini nói việc loại trừ Đài Loan khỏi Liên Hiệp Quốc và phân biệt đối xử với người Đài Loan trong một hệ thống phục vụ công dân quốc tế là vi phạm hoàn toàn các nguyên tắc không thể lay chuyển của Hiến chương Liên Hiệp Quốc. Vương quốc châu Phi một lần nữa kêu gọi Liên Hiệp Quốc xem xét kết nạp Đài Loan vào Tổ chức Y tế Thế giới, Tổ chức Hàng không Dân dụng Quốc tế và Công ước Khung của Liên Hiệp Quốc về biến đổi khí hậu. Gọi Đài Loan là một đối tác không thể thiếu, Dlamini nói rằng Đài Loan sẽ đóng một vai trò tích cực trong khối toàn cầu nếu được trao cơ hội. Còn Thủ tướng Saint Vincent và Grenadines, Ranford Gonsalves, trong bài phát biểu của mình, ông đã chỉ ra việc Đài Loan tham gia vào Tổ chức Hợp tác Đa phương Quốc tế sẽ mang lại lợi ích cho thế giới. Đài Loan là một biểu hiện chính trị tương đối nhỏ nhưng hợp pháp của nền văn minh Trung Hoa tráng lệ. Đó là một phép màu kinh tế ấn tượng, là một nền dân chủ đang phát triển mạnh và họ có quyền được tham gia vào các thể chế toàn cầu. Thời đại mới yêu cầu các giải pháp mới, không phải là tuân theo những chủ nghĩa bá quyền kiểu cũ, ông nói. Về phần mình, Thủ tướng Haiti Ariel Henry kết luận bằng cách kêu gọi tất cả thành viên Liên Hiệp Quốc xem xét việc đưa Đài Loan vào hệ thống càng nhanh càng tốt và không nên trì hoãn. Ông nói thêm, Đài Loan có thể đóng một vai trò quan trọng trong các sáng kiến của Liên Hiệp Quốc nhằm thúc đẩy hòa bình, an ninh và hợp tác trên toàn cầu. Cùng quan điểm, Thủ tướng Tuvalu Keosisteam Natano đã kêu gọi công nhận quyền của người dân Đài Loan đối với các cơ sở của Liên Hiệp Quốc. Ông chỉ ra rằng, thật đáng tiếc khi người dân Đài Loan không được tham quan hay hội họp các cơ sở của Liên Hiệp Quốc chỉ vì tổ chức không công nhận hộ chiếu Đài Loan. Đồng minh Trung Mỹ của Đài Loan, Nicaragua, phát biểu vào ngày cuối cùng của cuộc tranh luận chung vào ngày 27 tháng 9. Chuyển sang một số tin tức đáng chú ý khác. Vào ngày 26 tháng 9, trong buổi trả lời phỏng vấn của đài truyền hình CBS Mỹ,
Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Recep Tayyip Erdogan cho biết, nước này đang cân nhắc mua sắm thêm nhiều khí tài quân sự của Nga, bất chấp các lệnh cấm của Mỹ và các đồng minh châu Âu. Theo đó, ông Erdogan cho rằng, chính Washington đã làm khó làm dễ Ankara khi không bắn hệ thống phòng thủ tên lửa Patriot và máy bay tàng hình thế hệ 5 F-35, dù trước đó Thổ Nhĩ Kỳ đã chuyển trước 1,4 tỷ đô la tiền đặt cọc. Vì vậy, nước này phải quyết định trang bị cho hệ thống phòng thủ của mình bằng các vũ khí của Nga. Trước đó, Thổ Nhĩ Kỳ đã bị Mỹ và NATO loại khỏi chương trình phát triển máy bay chiến đấu F-35 do vi phạm đạo luật chống đối thủ của Mỹ thông qua lệnh trừng phạt CAATSA khi nước này mua hệ thống phòng không S-400 của Nga, với lý do hệ thống này là mối đe dọa đối với F-35. Trong khi đó, Thổ Nhĩ Kỳ cho rằng các tổ hợp S-400 có thể được sử dụng độc lập mà không cần tích hợp vào các hệ thống của NATO và do đó không gây rủi ro. Trước khi kết thúc buổi phỏng vấn, ông Erdogan không quên nhắc lại là Thổ Nhĩ Kỳ sẽ tiếp tục mua các hệ thống phòng thủ tên lửa mới và nếu cần, nước này sẽ phát triển hệ thống của riêng mình nhằm tránh phụ thuộc vào các bên. Được biết, ông Erdogan dự kiến sẽ có cuộc gặp với người đồng cấp Nga Vladimir Putin vào ngày 29 tháng 9 để thảo luận về vấn đề nâng cấp và mua sắm thêm các khí tài quân sự từ Nga. Hôm 26 tháng 9, Anh cho biết họ đã có đầy đủ các bằng chứng về việc nhiều tàu từ các nước khác nhau đã vi phạm lệnh trừng phạt của Liên Hiệp Quốc đối với Triều Tiên về việc cấm bán nhiên liệu cho nước này dưới mọi hình thức. Trước đó, khinh hạm HMS Richmond của Hải quân Hoàng gia Anh thông báo đã xác định được hàng chục con tàu khác nhau đã tiến vào lãnh hải Triều Tiên và tiến hành tiếp tế nhiên liệu cho nước này. Bộ trưởng Quốc phòng Anh Ben Wallace cho biết, việc triển khai HMS Richmond ở vùng biển Hoa Đông nhằm giám sát việc trừng phạt Triều Tiên đã huy động tác dụng chỉ khi trong thời gian ngắn, chúng tôi đã xác định được rất nhiều tàu chở nhiên liệu có dấu hiệu vi phạm lệnh cấm một cách công khai hoặc không công khai. Chúng tôi hiện đang củng cố các bằng chứng để trình lên Hội đồng quốc tế nhằm đưa ra các giải pháp thích hợp. Triều Tiên đang chịu các lệnh trừng phạt nghiêm ngặt của quốc tế đối với các chương trình vũ khí hạt nhân và tên lửa đạn đạo. Các cuộc đàm phán nhằm thuyết phục Bình Nhưỡng từ bỏ những vũ khí đó để đổi lấy việc dỡ bỏ các lệnh trừng phạt đã bị đình trệ. Trong khi đó, Triều Tiên trong thời gian gần đây lại liên tục thực hiện các vụ thử vũ khí nhằm phô diễn sức mạnh với thế giới, và điều đó lại càng làm cho triển vọng phi hạt nhân hóa bán đảo Triều Tiên trở nên xa vời hơn. Vào ngày 26 tháng 9, lãnh đạo Đảng Lao động đối lập Keir Starmer đã chỉ trích các bộ trưởng Anh khi để xảy ra tình trạng thiếu tài xế lái xe vận chuyển nhiên liệu hạng nặng, dẫn đến cuộc khủng hoảng xăng dầu trên toàn quốc. Trong những ngày gần đây, các phương tiện đã xếp hàng dài chờ đổ xăng tại các trạm nhiên liệu trên khắp nước Anh. Các công ty dầu khí cho biết do không có đủ tài xế chuyên chở nên khâu vận chuyển nhiên liệu từ các nhà máy lọc dầu đến các chi nhánh phân phối bị đình trệ, khiến cho nhiều trạm xăng đã phải đóng cửa do không có nguồn cung. Phát biểu tại hội nghị thường niên của Đảng Lao động ở miền Nam nước Anh, ông Starmer chỉ trích chính phủ để tình trạng thiếu hụt tài xế lái xe hạng nặng xảy ra dù đã được dự báo trước. Ông cho biết nguy cơ cạn kiệt nguồn nhân lực lái xe đã được dự đoán sau cuộc bỏ phiếu Brexit vào năm 2016. Vào thời điểm đó, các nghị sĩ đã kêu gọi chính phủ xây dựng một kế hoạch thị thực tạm thời để bổ sung các tài xế nước ngoài. Cùng ngày, Bộ trưởng Giao thông Ren Saab đã kêu gọi người dân không nên quá lo lắng vì nguồn nhiên liệu nước này vẫn dồi dào và chính phủ đang giải quyết tình trạng thiếu tài xế chuyên chở nhiên liệu. Cũng trong ngày 26 tháng 9, chính phủ Anh đã công bố kế hoạch cấp thị thực tạm thời cho hơn 5.000 tài xế xe tải nước ngoài. Một cuộc thăm dò dư luận được công bố trên báo Observer cho thấy 67% cử tri cho rằng chính phủ đã xử lý cuộc khủng hoảng một cách chậm chạp và 68% người tham gia khảo sát cho thấy Brexit là một phần nguyên nhân dẫn đến tình trạng hiện tại. Hôm 26 tháng 9, khoảng 2.000 người biểu tình đã tụ tập tại Tunis nhằm phản đối việc Tổng thống Tunisia Kais Saied nắm quyền đất nước một cách vi hiến và kêu gọi ông từ chức nhằm dọn đường cho một cuộc tổng tuyển cử. Ông Saied tuần này đã gạt bỏ phần lớn các hiến pháp năm 2014 và tự trao cho mình quyền cai trị bằng sắc lệnh hành pháp sau khi ông sa thải thủ tướng, giải tán quốc hội và tự đảm nhận quyền hành pháp. Người dân muốn ông Saied phải ra đi và chấm dứt ngay chế độ độc tài. Người biểu tình hô vang ở trung tâm Tunis dọc theo đại lộ Habib Bourguiba, tâm điểm của các cuộc biểu tình của sự kiện mùa xuân Ả Rập nhằm lật đổ cựu tổng thống Zine Abidine Ben Ali. Các chính trị gia đối lập cáo buộc việc nắm quyền một cách vi hiến của ông Saied là một hành động cực kỳ nguy hiểm, cũng như làm chậm các nỗ lực cải tổ thủ tục hành chính công, vốn khiến cho Tunisia ngày càng mất điểm trong mắt các nhà đầu tư quốc tế. Đáp lại, ông Saied đã nói rằng hành động của ông là cần thiết giải quyết cuộc khủng hoảng tê liệt chính trị, trì trệ kinh tế và phản ứng kém đối với đại dịch coronavirus. Ông đã hứa sẽ duy trì các quyền và không trở thành một nhà độc tài. Các quan chức Nhật Bản cho biết, chính phủ đã sẵn sàng dỡ bỏ tình trạng khẩn cấp cho một số tỉnh vào cuối tháng 9 khi số ca nhiễm COVID-19 ghi nhận mỗi ngày đang có chiều hướng đi xuống. Vào ngày 26 tháng 9, tổng số ca mắc SARS-CoV-2 trên toàn nước Nhật là hơn 2.100 ca,
Trong đó, Tokyo phát hiện thêm 299 trường hợp dương tính. Số ca nhiễm nCoV tại thủ đô đã ở mức dưới 1.000 trong 11 ngày liên tiếp. Hiện Tokyo và 18 quận khác đang trong tình trạng khẩn cấp. Bộ trưởng Y tế Tamura Norihisa cho biết tình hình khả quan hơn nên các biện pháp giãn cách có thể sẽ được nới lỏng dần. Ông Tamura nói, vẫn có nguy cơ lây nhiễm ngay cả khi một số lượng lớn người dân đã được chủng ngừa. Tuy nhiên, chúng ta cần giảm bớt các hạn chế đối với các hoạt động hàng ngày. Thủ tướng Yoshihide Suga đã trở về từ Washington sau cuộc hội đàm thượng đỉnh với các nhà lãnh đạo của Mỹ, Úc và Ấn Độ. Ông Suga sẽ đưa ra quyết định về việc dỡ bỏ tình trạng khẩn cấp sớm nhất là vào ngày 28 tháng 9, sau khi tham khảo ý kiến của các chuyên gia. Tin tức vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin thời sự quốc tế hôm nay. Cảm ơn sự quan tâm của quý vị. Xin chào và hẹn gặp lại ở các bản tin sau.